Yeah, xin chào, mình là Hito đến từ Squad Dino V. Đây có thể là video lồng tiếng Việt đầu tiên trên kênh YouTube của bọn mình. Rất mong các bạn ủng hộ nhé. Chắc là mình sẽ để phần giới thiệu thêm ở những video khác. Còn bây giờ chúng ta vào với nội dung chính của video hôm nay. Chắc các bạn cũng đã biết là Tyranitar là một Pokemon thực sự không quá mạnh ở trong rank, cũng không hẳn là một Pokemon yếu. Tuy nhiên, để chọn ra một Pokemon chơi tốt ở chế độ solo thì chắc chắn luôn mình sẽ chọn Tyranitar. Như các bạn cũng đã thấy thì Combat Power trong trận đấu của này của mình chỉ rơi vào mức 3645. Trong lúc đó thì Combat Power được đề xuất trong trận đấu này là 5830. Thật sự thì đối với những Pokemon bình thường thì với lực chiến này rất khó để có thể giúp chúng ta giành chiến thắng với 3 sao. Nhưng đối với Tyranitar thì sự chênh lệch này không phải là vấn đề quá lớn. Đặc biệt là khi mà các bạn đã đạt được đến cấp độ 9 và tiến hóa đến hình thái cuối cùng. Và trong trận đấu hôm nay thì mình cũng giải thích lý do tại sao Tyranitar chính là Pokemon mạnh nhất trong chế độ solo này nhé. Nếu các bạn cũng đã từng xem qua một vài video hoặc là đã từng chơi hoặc trải nghiệm Tyranitar từ trước đấy thì chắc các bạn cũng biết là Tyranitar là Pokemon không quá mạnh ở giai đoạn đầu và giữa game. Điều đó có nghĩa là trước khi đạt đến cấp độ 9 hay tiến hóa đến hình thái cuối cùng, Tyranitar là một Pokemon khá là yếu, đặc biệt là khi đối đầu với những đối thủ hơn chúng ta rất là nhiều về chỉ số như trong trận đấu này. Trong trận đấu này mình mang theo cho Tyranitar 2/3 món đồ giúp tăng chỉ số khi bỏ điểm. Điều đó có nghĩa là đầu game thay vì cố gắng giao tranh với những đối thủ như này thì mình sẽ tập trung hạ thật là nhiều quái và bỏ nhiều điểm nhất có thể để stack, giúp Tyranitar trở nên mạnh hơn nhé. Hãy xem đến cuối video để biết tại sao Tyranitar là Pokemon mạnh nhất trong chế độ solo. Bây giờ là cách xử lý đầu game của mình. Trong chế độ solo, khi mà các bạn đối đầu với những đối thủ mà hơn các bạn rất nhiều về combat power hay gọi là lực chiến ấy, thì rất khó để các bạn có thể giao tranh thắng với đối phương. Bởi vì ngay chỉ số của đồng đội chúng ta hay là những cái đồng đội chúng ta là những Pokemon máy đấy, do máy điều khiển đấy, đều phụ thuộc vào chỉ số của chúng ta. Nếu nhưng khi chúng ta có lực chiến quá thấp thì đồng nghĩa với đồng đội chúng ta cũng thế. Vì đó dẫn đến những cái màn combat thì rõ ràng là bất lợi cho bên phía team chúng ta rồi, đúng không? Ok, đã được 5 stack. Cố gắng nốt một cái nào. Ngoài bỏ điểm để stack được 2 vật phẩm mình mang theo giúp tăng chỉ số thì stack còn giúp chúng ta nhận được nhiều kinh nghiệm hơn để tiến hóa sớm hơn, tiến hóa sớm nhất có thể các bạn nhé. Giai đoạn đầu chúng ta khá là yếu ấy, nên chúng ta hạn chế giao tranh với team bạn nhé. Ok, nói sơ qua về bộ chiêu thức của Tyranitar thì hai chiêu dạng đầu tiên, chiêu thứ nhất là chiêu bite, giúp các bạn cắn vào mục tiêu. Khi cắn vào mục tiêu thì các bạn sẽ làm cho mục tiêu gây hiệu ứng choáng khi mà máu của mục tiêu dưới 50%. Khi được nâng cấp lên thì chiêu thức hôm nay mình sẽ chọn là Dark Pole nhé. Tại vì Dark Pole sẽ giúp cho các bạn cũng tương tự với hiệu ứng của chiêu bite thôi, là khi mà các bạn đánh cho mục tiêu dưới 50% máu thì mục tiêu sẽ bị choáng. Trong trường hợp này thì mục tiêu này không bị choáng tại vì máu của nó vẫn đang còn trên mức 1/2 hay 50%. Mình vẫn sẽ tiếp tục hạ những cái Pokemon hoang dã để kiếm thật là nhiều kinh nghiệm nhất có thể nhé. Đây là một bãi kinh nghiệm rất là nhiều, chúng ta cần phải tận dụng nó. Nhiệm vụ trong ngày hôm nay của mình là hạ 5 Pokemon đối phương và hạ chuỗi 2 Pokemon đối phương liên tiếp. Ok, có vẻ là chúng ta cần lên cấp 9 sắp rồi, cố gắng lên nào. Ok, bỏ thêm chút điểm để kiếm thêm kinh nghiệm nhé. Một chút nữa. Ui, chạy. Được rồi. Chúng ta tiến hóa rồi. Được rồi, đến giờ rồi. Nào. Các bạn. Ok, sau khi tiến hóa thì bộ chiêu thức của mình chọn cho Tyranitar là Phantom nhé.
Khi mà trong chế độ đấu rank hay là đấu thường, khi mà các bạn gặp những người chơi khác thì khi mà các bạn tạo ra khu vực bão, khu vực cát của Phantom thì hầu như đối thủ sẽ tìm cách để tránh ra. Điều đó thực sự là không quá khó. Tuy nhiên là trong cái chế độ đấu solo này thì những cái Pokemon do máy điều khiển sẽ không quan tâm điều đấy và sẽ vẫn tập trung vào điều đó, giúp cho mình có thể tận dụng được chiêu Phantom tốt nhất nhé. Thực ra là các bạn cũng có thể dùng tốt chiêu Ancient Power, tại vì chiêu thức này cũng không phải tệ, nhưng mà bản thân mình thì thích Phantom hơn, cho nên là mình sẽ chọn chiêu thức này. Các bạn hãy nhìn lượng sát thương của mình đây, quá khủng khiếp. Các bạn có thể thấy là sát thương của Tyranitar khi mà gây lên đối phương thì sẽ hiện là một loại sát thương màu trắng, có thể chí mạng các bạn nhé. Khi mà đánh thường có thể chí mạng luôn đấy. Các bạn có thể biết luôn, đó chính là sát thương màu trắng chính là sát thương chuẩn, hay còn gọi là sát thương bỏ qua giáp, chỉ số giáp của đối phương cũng như là chỉ số giáp ảo mà đối phương nhận được. Mà các bạn có biết rồi đấy, Pokemon Unite là một cái con game mà chỉ số giáp ảo rất là cao. Đó là một điều giúp cho Tyranitar rất là lợi thế về mặt sát thương. Về mặt phòng thủ thì Tyranitar là một Pokemon cũng có tạo ra rất là nhiều giáp ảo, cũng như là đối với Phantom thì khi mà đứng trong khu vực cát mà Tyranitar tạo ra, các bạn còn có thể nhận được song giáp, hay còn là defense mà special defense đấy. Còn đối với Ancient Power, lượng giáp ảo tạo ra của các bạn cũng là rất là lớn, điều đó giúp cho bạn rất là trâu, khi mà đặc biệt là khi mà các bạn sử dụng những cái build đồ mà thiên hướng chống chịu như trong video hôm nay. Mặc dù là sát thương của địch rất là lớn, tuy nhiên là sát thương của mình trả lại cho địch cũng còn lớn hơn rất nhiều. Còn lý do chính mà làm cho Tyranitar trở nên một Pokemon vô cùng bá đạo trong chế độ này, mặc cho lực chiến của các bạn có thấp hơn đối thủ rất là nhiều, đó chính là sát thương chuẩn. Tại sao hả? Thực ra là trong chế độ này thì lực chiến của các bạn sẽ phụ thuộc vào những cái AO shooter mà các bạn nâng cấp. Không chỉ bạn mà đối phương của các bạn hay là những Pokemon mà do máy điều khiển đấy, những Pokemon này cũng sẽ được tăng chỉ số theo từng cấp, và từng mốc lực chiến sẽ chứng minh cho cái mức chỉ số của Pokemon đối phương. Tuy nhiên khi mà tăng chỉ số thì khác với người chơi sẽ tập trung vào tăng những cái như là sát thương này, attack này, special attack, hay là tăng sát thương gây ra, thì những con Pokemon của địch thì sẽ không tăng vào những chỉ số trọng điểm, mà người ta sẽ tăng vào đều tất cả những chỉ số bao gồm cả defense và special defense. Điều đó có nghĩa là điều đó tương đối vô dụng đối với Tyranitar khi mà Pokemon này gây ra một lực sát thương chuẩn bỏ qua hai chỉ số cực kỳ cao của team bạn, đó chính là defense phòng thủ và special defense phòng thủ đặc biệt. Điều đó có nghĩa là trong các chỉ số phòng thủ của đối phương chỉ có chỉ số máu là ảnh hưởng đến Tyranitar mà thôi. Tuy nhiên khi mà các chỉ số chia đều cho nhau thì cái lượng máu của đối thủ tăng là không đáng kể. Điều đó thậm chí còn dưới rất là nhiều so với cái mức attack mà chúng ta cộng vào cho Tyranitar. Các bạn có thể thấy hiện tại mình đã cấp 15 và sát thương của mình rất là lớn. Thông thường nếu như mà lực chiến thấp hơn á, thì trận đấu này rất là khó khăn các bạn nhé, không phải rất là dễ dàng như thế này đâu. Đặc biệt là đồng đội của chúng ta rất là yếu. Sát thương của mình gây ra cũng là lớn, khống chế cũng rất là nhiều. Về điểm yếu thì Tyranitar có một điểm yếu, đó chính là thiếu khả năng hồi phục. Điều đó có thể khắc phục được bằng cách là các bạn có thể mang theo potion này. Thực ra là sau khi giao tranh các bạn có thể biến về để mà nạp lại lượng HP đã mất cũng được. Ok, và bây giờ mình sẽ vào trong cùng của team bạn, Go Zone trong cùng của team bạn để xem coi mình có thể làm gì trong tình huống này nhé. Thông thường thì lượng sát thương của một con tướng sẽ bị giảm bởi phòng thủ và phòng thủ đặc biệt của đối phương, cho nên là dù các bạn có tăng, đôi khi các bạn tăng rất là nhiều attack nhưng mà cảm giác như là gây sát thương lên team bạn rất là ít. Tuy nhiên đối với Tyranitar thì không nhé. Các bạn có thể thấy mình vừa dồn đối phương là Mamoswine một cách rất là nhanh chóng. Nhìn sát thương gây ra của mình 2.200 sát thương chuẩn. Đối phương dù nhận được giáp ảo từ Go Zone, tuy nhiên vẫn không giúp cho đối phương có thể chống chịu được quá lâu. Ở đây mình sẽ cản đối phương để cho team mình kết liễu mục tiêu trong trận đấu này các bạn nhé. Mục tiêu trong trận đấu này chính là Groudon.
Ok, sau khi được boost đam từ Groudon thì các bạn hãy nhìn được sát thương của mình 3000 sát thương chuẩn, quá khủng khiếp. Các bạn có thể đánh với những Pokemon địch rất là đơn giản mà gần như không mất một giọt máu nào. Ok, và đó là những gì về Tyranitar, Pokemon mạnh nhất trong chế độ solo mà các bạn nên sở hữu sớm để qua được nhiều màn nhất có thể nhé. Hoặc nếu các bạn có thể thử thì hãy tận dụng nó và qua nhiều màn nhất có thể trước khi hết các bạn nhé. Cảm ơn các bạn đã xem hết video, like và subscribe để kênh tiếp tục phát triển các bạn nhé.